để đổi mật khẩu các bạn vào star, chọn thay đổi mật khẩu, nhập mật khẩu cũ. Sau đó các bạn nhập mật khẩu mới. Lưu ý mật khẩu mới là vừa có ký tự thường, vừa ký tự in hoa và ký tự đặc biệt, ví dụ a cộng, chấm cảm, rồi các ký tự đặc biệt ở trên hàng phím số, cái thổi phím shift. Nhớ là có phải có ký tự đặc biệt nha. Nhằm bảo mật. Sau đó các bạn chọn cập nhật. Đổi mật khẩu thành công.